đưa chết được không? Chị đừng bách phải. Không chỉ ra chết. Không chỉ ra chết đi ra chỗ khác. Đi ra chỗ khác. Trời này. Vâng. Chị lấy cưới em. Cái này vàng hả? Vâng, lòng. Em nghĩ là được rồi, thấy chuyện nhiều rồi à? Rồi. Có cái đỏ nó đào đào kia, cái kia càng ngon. Em còn bao nhiêu ạ? 16.000 ạ. Khoai tây 15. Vải của trên đẹp thôi, ở dưới bé. Em không có tầm 10.000 ạ. Đổ ra đi em, cái hàng này đổ ra ăn. Chú bé này nè. Ô, lấy của bé nào nướng đi. Bé lấy nướng ngon hơn. Của bé này hơn này. Đây nhìn nào. Bé này ngon hơn nha. Sao cây làm Thế, cái này à? Đấy đây, Cái này cân cái con này đó. này Cái đố mà liều anh ơi. đây ngồi chị ơi. Cân đi. Đây ngồi đấy, cái này ngon lắm, rẻ lắm đi à? Cân dưới ạ. Hả? Bao nhiêu của bé có nhiều của con hay gì ạ? 22.000. Cầm gì đó? Trong cái túi cái nào? Ố, trời ơi. Trời ơi. Ôi, của ta to tí nhỉ. To to. Cái này nướng ngon hơn. Nướng á? Con lấy cái nướng đây không? Ồ, đấy á? Xa đi nào lắm mẹ? Xa không, bẩn. Để em làm đây. Đức kiếm tiền. Lấy đủ 2 cân đi chị. Không. Bé bé nhưng mà nó nhẵn nhẵn được còn dễ tí thôi. Lấy em đi. À thôi. Lấy nhìn. Bọn chị cho nó trẻ tí hơn thằng. Này bán thế nào? 15 người ăn quá bạn không được đâu. Em nói chết thì đánh nhiều không ăn ngắm mà cả đó. Còn bên bán cho giá là giá là
này luôn là chị là nhỏ đâu này chị đây. Mình đúng không? Rồi. Như là nó đòn không bằng công bắp cải thì không ăn. Mới đào về ăn không ngon bằng lấy nè lấy bát cân mình như thế bà. Bà hay luộc ăn thường chỉ có bát đi này nè. Để không ăn. Cái châu kia không đến trong đâu đây à cháu. Bây giờ không Nhà ốc học cái nha. ông ấy cãi mình nhắc tới đồ bánh mình đi quay lại như vậy cái đây. Ông ấy cãi về đồ bánh mình đi quay lại nhé. Ông cái này chắc. Cái này còn tính cho bát cân này. Ông ấy thầy thầy hậu này thầy theo à. có nhiều nó con tay mà. Người ta có này. Nó có lúc bên nồi trên bà đến này bà nó theo như vậy phải. Vâng, lương luôn đấy, mình lương cái này nè. Rồi xin đi. Vì ăn này áo hữu minh tê lắm. Cháu ở đâu cháu? Đây rồi. Sao hôm nay về bằng điện nào ạ?
Mình đang nóng với cả người.